Bắt đầu bằng một màn catwalk cơ bản trước. Chàng thi hoa hậu luôn luôn có cầu thang và mình sẽ không bao giờ nhìn xuống như thế này mà phải đếm bước. Và chị muốn cái thần thái tụi em đem tới đó chính là một sự tự tin, bởi vì chúng ta chỉ có đúng một lần diễn một màn là chúng ta chỉ có một cơ hội nhất. Các bạn đều phải tập trung ở khu vực này giúp chị. Thí sinh tập trung vào khu vực thí sinh. Chị muốn hiền lắm luôn á thì mà sao hiền không được ta? Dạ em cũng không biết nói gì nữa hết á. Đúng rồi. Đúng rồi, sai quá nói gì nữa giờ. Thẳng rồi lên, tự tin lên. Xuống thấp lại vương miệng đó, rớt chụp. Trời ơi, đi ngang ngược với em. Trời trời. Một cái khăn rất mềm mại mà bạn sử dụng như đang nấu bò thì điều đó không thể chấp nhận được. Khi em bước xuống cái cầu thang, chính như bước chân mà loạng choạng của em đã làm em mất tự tin ở vị trí này. Mặc dù có thể mình không đi tốt nhưng mình đã phải bỏ qua phần đó đi và mình phải làm hoàn thành tốt cái phần tiếp theo của mình, đó chính là thể hiện tôi là ai. Còn hy vọng bao nhiêu ước vọng bấy nhiêu à. Đón xem tập tiếp theo được phát sóng vào lúc 21 giờ tối thứ Bảy ngày 14 tháng 10 năm 2017 trên các kênh thuộc hệ thống truyền hình Mobi TV, Miền Tây, An ninh thế giới, Việt tin 2 Idol BTV6, Phim 2, MOV, truyền hình Công an Nhân dân, truyền hình Đồng Tháp 1. Thông tin chi tiết truy cập website www.hoahoangvũvietnam.com.